Nếu ngâm táo trong nước 1 năm sẽ xảy ra điều gì? Một chàng trai ở nước ngoài đã thực hiện một thí nghiệm và ghi lại toàn bộ quá trình này trong 1 năm. Kết quả cuối cùng thật khó tin. Anh ấy bắt đầu bằng việc cố định đỉnh của quả táo trên một giá đỡ để đảm bảo táo nằm ở trung tâm của chiếc bình. Sau đó, anh đổ đầy nước vào bình, đảm bảo táo hoàn toàn cách ly với không khí. Cuối cùng, để ngăn nước bốc hơi, anh phủ một lớp màng bọc thực phẩm lên trên và bắt đầu quá trình ghi hình kéo dài 1 năm. Trong 48 giờ đầu tiên, quả táo gần như không có thay đổi gì, chỉ có một số bọt khí bám ở đáy. Đến ngày thứ 3, bọt khí biến mất và phần trên của táo bắt đầu xuất hiện một số chất giống như sợi. Vào ngày thứ 5, nước bắt đầu chuyển màu vàng và đục, bọt khí bắt đầu phủ khắp quả táo và trên bề mặt táo xuất hiện những đốm màu vàng. Từ ngày thứ 7, bọt khí ngày càng nhiều hơn. Do cấu trúc bên trong của táo dần trở nên mềm hơn, giá đỡ không thể cố định táo nữa, khiến nó nổi lên mặt nước. Để đảm bảo tính chính xác của thí nghiệm, anh ấy đã cắt màng bọc thực phẩm và cố định lại táo vào vị trí trung tâm. Từ ngày thứ 9, tốc độ phân hủy của táo tăng nhanh. Đến ngày thứ 11, màu sắc của táo bắt đầu chuyển sang màu vàng và trên bề mặt táo xuất hiện nhiều sợi trắng. Đến ngày thứ 30, nước đã hoàn toàn đục và vị trí của táo lại thay đổi. Đến ngày thứ 100, trên bề mặt táo xuất hiện các đốm đen và càng ngày càng nhiều theo thời gian. Đến ngày thứ 200, các mảng lớn màu nâu bắt đầu trở nên rõ ràng hơn. Đến ngày thứ 300, dưới đáy nước đã tích tụ một lớp vật chất dày. Cuối cùng 1 năm đã trôi qua. Bây giờ toàn bộ bình thủy tinh chứa đầy các chất giống như chất nhầy. Khi mở lớp màng bọc thực phẩm, lớp trên của nước đã chuyển sang màu nâu đậm và đầy nấm mốc trắng. Lớp dưới là một khối chất màu vàng giống như thạch, vừa đàn hồi vừa mịn màng. Họ khuấy đều lớp chất lỏng trên bề mặt, sau đó lấy quả táo ở giữa ra. Nhìn bề ngoài, táo không quá mục nát và không có mùi khó chịu. Khi cắt quả táo ra, bên trong đã chuyển hoàn toàn sang màu vàng, hạt ở lõi cũng đã mềm hoàn toàn, chỉ cần bóp nhẹ là có thể ép chất bên trong ra ngoài. Tuy nhiên, sau khi quả táo được lấy ra khỏi nước và tiếp xúc với không khí chỉ trong 1 ngày, nó bắt đầu đen lại, mọc nấm mốc và nhanh chóng bị thối rữa. Cảm ơn bạn đã theo dõi, đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.